giữa Biển Đông mênh mông. Chỉ cần một cú va chạm thép vào thép cũng đủ châm ngòi cho một cơn bão chiến tranh. Và kịch bản hôm nay sẽ cho bạn thấy khoảnh khắc nghẹt thở ấy rõ hơn bao giờ hết. Không còn là sóng và gió, mà là tiếng còi hú rền rĩ, ánh đèn pha xé toạc bóng đêm, và những con tàu khổng lồ lao vào nhau như sẵn sàng bùng nổ. Trong video này, chúng ta sẽ bước vào từng giây căng thẳng của cuộc đối đầu tam giác. Philippines cố sống, cố chết giữ hải trình tiếp tế. Trung Quốc siết chặt vòng vây, còn Mỹ bất ngờ nhập cuộc với công nghệ tác chiến điện tử, khiến cả bầu trời và mặt biển rung chuyển. Đây là lúc lòng kiên cường của con người được thử thách tột độ, nơi mỗi quyết định chỉ cách ranh giới thảm họa một sợi tóc. Hãy thắt chặt dây an toàn, cùng tôi đi hết hành trình gay cấn này. Và nếu thấy kịch bản đủ hấp dẫn, đừng quên để lại một like, một đăng ký kênh và chia sẻ suy nghĩ dưới phần bình luận. Chính bạn sẽ là động lực để tôi tiếp tục mang đến những câu chuyện quân sự kịch tính nhất. 5 giờ 50 phút sáng, Biển Đông, mặt nước dày sóng, không khí căng như có điện. Radar trên tàu tiếp tế Philippines bất ngờ nhảy báo động. Đèn đỏ nhấp nháy liên tục, âm thanh chói gắt vang lên trong khoang chỉ huy. Sĩ quan trực chiến hô lớn, phát hiện hai mục tiêu lạ đang áp sát từ hướng Bắc Đông Bắc. Khoảng cách ban đầu 2 hải lý, tốc độ tăng nhanh lên 17 hải lý một giờ. Hai mục tiêu lập tức được nhận dạng. Đó là hai tàu cảnh sát biển Trung Quốc. Một chiếc mang số hiệu CCG 5203, trọng tải hơn 5.000 tấn, trang bị pháo cỡ nhỏ 40mm và vòi rồng công suất cực lớn. Chiếc còn lại là CCG 33115, trọng tải 4.500 tấn, thân sơn trắng nhưng mũi thép đen kịt. Cả hai đang đồng loạt lao tới, giống như hai mũi giáo chĩa thẳng vào con mồi. Khoang chỉ huy Philippines rúng động. Thuyền trưởng Sierra 7 hạ giọng nhưng dứt khoát. Tất cả giữ nguyên đội hình, không được đổi hướng, không được giảm tốc, phải bám sát hải trình đã định. Mọi kênh liên lạc mở tối đa. Radar phụ bật sang chế độ quét liên tục. Không gian trong khoang lúc này chỉ còn tiếng bíp dồn dập của màn hình và nhịp tim dồn dập của thủy thủ. Khoảng cách rút ngắn cực nhanh, 1 hải lý, rồi 500m, 400m, 300m. Lúc này, trên bung tàu Philippines, thủy thủ có thể nhìn rõ từng chi tiết trên thân tàu Trung Quốc. Lá cờ đỏ sao vàng, 5 cánh phấp phới trong gió. Loa phóng thanh vang lên bằng tiếng Hoa và tiếng Anh. Nội dung ngắn gọn nhưng lạnh lùng. Các anh đang xâm nhập trái phép vào vùng biển thuộc chủ quyền Trung Quốc. Lập tức đổi hướng và rời đi ngay. Sĩ quan Philippines đáp trả ngay qua loa ngoài. Chúng tôi đang hoạt động trong vùng đặc quyền kinh tế hợp pháp của Philippines. Các anh không có quyền can thiệp. Giọng nói mạnh nhưng hơi run, bởi phía trước là hai khối thép khổng lồ đang áp sát từng mét. Khoảng cách lúc này chỉ còn 250m. Hai tàu Trung Quốc giãn ra hai bên, tạo thế gọng kìm, giống như muốn ép chặt Sierra 7 và Lapu-Lapu vào giữa. Tốc độ của chúng vẫn giữ nguyên, 17 hải lý một giờ. Chỉ cần một cú chuyển hướng nhỏ, cú va chạm sẽ xảy ra. Và với khối lượng hàng nghìn tấn thép, hậu quả có thể xé toạc mũi tàu Philippines chỉ trong vài giây. Trên bung Sierra 7, thủy thủ nắm chặt lan can, ánh mắt căng như dây đàn. Họ không nói, chỉ nhìn thẳng vào khoảng trống trước mũi tàu. Mồ hôi lăn dài trên trán, hòa với vị mặn của gió biển. Mỗi giây trôi qua giống như một cái búa nện thẳng vào lồng ngực. Bên trong khoang, hệ thống liên lạc nội bộ phát tín hiệu liên tục. Một sĩ quan báo cáo, phía đông có tín hiệu nhiễu nhẹ, có thể là từ một thiết bị tác chiến điện tử của Trung Quốc. Thuyền trưởng ra lệnh kiểm tra tất cả các kênh dự phòng, không được để mất kết nối với trung tâm chỉ huy ở Palawan. Không gian trên biển lúc này không còn yên ắng, nó trở thành một bãi đấu ngầm, nơi từng mét khoảng cách có thể quyết định sự sống còn. Tàu Trung Quốc vẫn phóng loa liên tục, lời cảnh báo lặp đi lặp lại, kèm theo tiếng còi hú dài, âm thanh vang dội cả mặt biển. Tàu Philippines vẫn bám chặt hải trình, không đổi hướng, không giảm tốc. 7 giờ sáng, ánh nắng bắt đầu hắt lên mặt biển. Thân tàu trắng toát của CCG 5203 phản chiếu sáng lóa, như muốn nuốt chửng con tàu nhỏ bé bên cạnh. Từ phía bung tàu Lapu-Lapu, một thủy thủ Philippines cầm ống nhòm, báo cáo khoảng cách chỉ còn 200m, rồi 180m. Con số lạnh như dao cắt. Thuyền trưởng ra lệnh toàn tàu sẵn sàng va chạm, không ai được rời vị trí. Tất cả dây an toàn phải thắt chặt. Thủy thủ trực máy điều khiển tay run nhưng vẫn giữ chắc vô lăng. Nếu cú va chạm xảy ra, họ chỉ có vài giây để xử lý. Và nếu thất bại, con tàu sẽ biến thành đống sắt gãy vụn giữa Biển Đông. Không khí trong khoang lúc này đặc quánh, nặng như chì. Mỗi ánh nhìn, mỗi động tác đều căng đến mức cực hạn. Người lính trẻ ngồi cạnh radar thì thầm, chỉ cần một sai sót, chỉ cần một cú húc nhẹ, chiến tranh có thể bùng nổ ngay lập tức. Trong lúc đó, tín hiệu vô tuyến từ phía Mỹ bất ngờ xuất hiện ở kênh dự phòng. Nội dung chỉ là một câu ngắn gọn: chúng tôi đang theo dõi, hãy giữ vững vị trí. Lời nhắn ấy không mang tính ra lệnh,
Nhưng giống như một lời khẳng định, Philippines không đơn độc trên mặt biển căng thẳng này. Trận đấu trí mới chỉ bắt đầu. 7 giờ 15 phút sáng, Biển Đông dậy sóng nhẹ, nhưng trên mặt nước thép thì sóng ngầm đang siết lại từng vòng. Sau khi hai tàu cảnh sát biển Trung Quốc áp sát, tín hiệu radar lại nhảy loạn. Một loạt chấm sáng mới xuất hiện từ hướng Đông Bắc. Chỉ trong vòng 10 phút, cả đội hình đã hiện rõ. Không phải 2, không phải 3, mà tới 10 tàu dân quân biển Trung Quốc đang lao tới. Chúng không chạy lẻ tẻ. Tất cả dàn thành hình chữ U, mở rộng như một chiếc lưới thép khổng lồ chuẩn bị khép dần vào. Tốc độ của chúng đều đều, 16 hải lý một giờ. Trên bung Sierra 7, thủy thủ Philippines đưa ống nhòm lên, ánh mắt chết lặng. Khoảng cách đang rút xuống còn 1 hải lý, rồi 500 mét, rồi 300 mét. Tiếng còi hú vang dội mặt biển, âm thanh chói tai rền rĩ, lan từ mũi tàu này sang mạn tàu khác, giống như một bức tường âm thanh chèn ép thần kinh con người. Đèn pha công suất 1200W bật sáng, quét thẳng vào cabin tàu Philippines. Cả khoang lái lập tức sáng lóa, mắt thủy thủ cay buốt. Một số phải che mặt bằng khăn nhưng vẫn phải giữ tay lái. Khoảng cách chỉ còn chưa đầy 40 mét. Tàu Philippines lọt thỏm giữa vòng vây, giống như một con cá kẹt trong lưới. Từng tiếng va đập của sóng vào thân tàu vang vọng, làm người nghe cảm giác như đó là nhịp kim loại chuẩn bị chạm nhau. Bất ngờ, một tàu dân quân tăng tốc, lao thẳng vào hướng Lapu-Lapu. Khoảng cách rút còn 30 mét, 25 mét, rồi 15 mét. Khoảng cách ngắn đến mức chỉ cần một sai số nhỏ, cú va chạm sẽ biến mũi tàu thành thép gãy, nát. Thủy thủ Philippines trên bung gào lên báo hiệu, chuông cảnh báo nội bộ dồn dập. Thuyền trưởng Lapu-Lapu lập tức kéo cần lái, giảm tốc đột ngột. Thân tàu rung mạnh, cả khoang chao đảo. Nhiều vật dụng rơi xuống sàn. Nếu chậm hơn vài giây, cú húc trực diện đã xảy ra. Nhưng cú tránh cũng đồng nghĩa với việc đội hình Philippines bị chẻ đôi, tạo khoảng hở cho vòng vây siết lại. Trên Sierra 7, loa phóng thanh Trung Quốc tiếp tục rền rĩ. Nội dung không thay đổi, yêu cầu tàu Philippines rút khỏi vùng biển của Trung Quốc. Âm điệu lạnh lùng, dồn dập, vang đều từ nhiều hướng. Giống như có hàng chục cái loa quây kín một căn phòng hẹp, ép người bên trong đến ngạt thở. Khoảng cách bây giờ dao động trong khoảng 20 đến 25 mét. Con số này không chỉ là một khoảng cách, nó là lằn ranh sống chết. Một chiếc xe buýt lao nhanh trên đường, mà cách nhau 20 mét đã đủ nguy hiểm. Huống hồ ở đây là những khối thép hàng nghìn tấn di chuyển trên sóng nước. Đèn pha tiếp tục lia thẳng vào cabin, làm thủy thủ Philippines mất khả năng quan sát bằng mắt thường. Radar bị nhiễu nhẹ, tín hiệu chập chờn. Sĩ quan trực ban báo cáo phải dựa gần như hoàn toàn vào định vị quán tính để giữ hải trình. Một số thủy thủ cố gắng dựng tấm bạt vải ở cửa kính để che luồng sáng, nhưng hiệu quả gần như không đáng kể. Nước phun từ vòi rồng bắt đầu xuất hiện. Cột nước khổng lồ, lưu lượng khoảng 120 lít một giây, bắn thẳng vào khoảng trống trước mũi Sierra 7. Làn nước trắng xóa cuộn trùm, áp lực khiến con tàu rung lắc. Một số thủy thủ trên bung ướt sũng, mất thăng bằng, phải bám chặt vào lan can để không bị hất xuống biển. Trên bung tiền đồn cách đó hơn 10 hải lý, binh sĩ Philippines dùng ống nhòm theo dõi. Họ nhìn thấy tàu tiếp tế đang bị vây kín như những hạt cát giữa vòng đá. Tín hiệu đèn nhấp nháy liên tục được phát đi để cổ vũ tinh thần. Nhưng giữa vòng vây này, tinh thần khó có thể át đi áp lực thép đang siết lại từng giây. Mỗi phút trôi qua, giống như một con dao treo trên sợi tóc. Bất kỳ khoảnh khắc nào, chỉ một cú va chạm nhẹ cũng đủ châm ngòi khủng hoảng. Và vào lúc đó, trên bung Sierra 7, một thủy thủ trẻ thì thầm với đồng đội: nếu điều tồi tệ xảy ra, chúng ta sẽ thành cái cớ cho cả một cơn bão bùng nổ. Vòng vây chưa khép hẳn, nhưng không gian đã ngột ngạt như căn phòng chật chội đầy khói. Tất cả đều hiểu, đây mới chỉ là màn khởi động của một cuộc giằng co còn dài và dữ dội hơn. 7 giờ 30 phút, biển không còn chỉ là sóng và gió, mà đã biến thành bãi đấu kim loại khổng lồ. Sau màn bao vây, phía Trung Quốc bắt đầu leo thang. Đây không chỉ là va chạm vật lý, mà là một cuộc tấn công tâm lý toàn diện. Đầu tiên là vòi rồng. Hai tàu hải cảnh đồng loạt phun cột nước trắng xóa, công suất 150 lít mỗi giây. Áp lực quá mạnh khiến mũi Sierra 7 rung lên bần bật. Thủy thủ trên bung ướt sũng, nhiều người ngã rúi rụi, đồ đạc bị cuốn trượt đi. Không khí loãng nước, con tàu như bị đẩy lùi về phía sau. Chưa kịp ổn định, ánh sáng ập đến. Hàng loạt đèn pha công suất 1500W chiếu thẳng vào cabin. Khoang lái sáng chói, mắt thủy thủ cay buốt. Quan sát bằng mắt thường trở nên vô dụng. Radar bị nhiễu nhẹ, camera mờ nhòe. Các sĩ quan buộc phải dùng bản đồ quán tính để giữ hải trình. Tiếp đó là âm thanh. Những tiếng còi hú kéo dài, vang từ nhiều hướng. Âm lượng chói tai khiến cả khoang lùng bùng. Nhiều người mất tập trung, khó nghe mệnh lệnh. Khi ánh sáng và âm thanh cùng lúc dồn dập, áp lực thần kinh tăng lên gấp bội. Chưa dừng lại, một số tàu dân quân bật laser, công suất cao lia vào cabin và kính quang học. Những vệt sáng xanh đỏ chói mắt cắt ngang mặt biển.
Một ống kính camera cháy điểm ảnh, một kính quan sát bị hỏng. Thủy thủ phải che tạm bằng bạc, nhưng hiệu quả gần như bằng không. Trong tình huống tác chiến, mất khả năng quan sát là nguy hiểm hơn cả trăm viên đạn. Khoảng cách giờ đây chỉ còn 20 đến 25 mét, ở tốc độ 14 đến 16 hải lý một giờ. Đó là lằn ranh mong manh. Chỉ một cú, sóng bất thường hay một bẻ lái lệch vài độ, tai nạn có thể xảy ra ngay lập tức. Khối thép hàng nghìn tấn đủ sức xé toạc mũi tàu Philippines, biến nó thành sắt gãy vụn giữa biển Đông. Trong khoang Sierra 7, không khí đặc quánh, chuông báo va chạm bật liên tục. Thuyền trưởng nghiến răng ra lệnh giữ nguyên hải trình, không lùi, không đổi hướng. Ông hiểu, rút lui đồng nghĩa với thất bại, còn va chạm có thể châm ngòi khủng hoảng. Đây là canh bạc phải đi đến cùng. Thủy thủ Philippines gồng mình chống chọi. Có người chân tay run, có người nôn do áp lực, nhưng tất cả vẫn bám chặt vị trí. Họ biết rõ lương thực trên tiền đồn chỉ còn đủ duy trì chưa đầy 2 tuần. Nếu chuyến tiếp tế này thất bại, đồng đội sẽ phải sống trong cảnh thiếu thốn. Nhưng Trung Quốc cũng đang đặt cược. Đưa cả chục tàu áp sát trong khoảng cách chỉ vài chục mét là một hành động nguy hiểm. Họ muốn dùng số lượng và áp lực tinh thần để buộc Philippines phải lùi bước. Mục tiêu không phải nổ súng, mà là tạo ra một thất bại trên thực địa, biến nó thành thông điệp chính trị. Trên tiền đồn cách đó 10 hải lý, binh sĩ Philippines vẫn theo dõi bằng ống nhòm. Họ nhìn thấy tàu đồng đội như hạt cát lọt giữa vòng thép. Họ liên tục phát tín hiệu đèn, khích lệ tinh thần. Nhưng khoảng cách xa xôi ấy khó át được sức nặng của vòng vây ngay trước mắt. Mỗi phút trôi qua như một nhát dao cứa vào thần kinh. Đèn pha, còi hú, vòi rồng, laser, tất cả ập xuống cùng lúc. Không phải là súng đạn, nhưng áp lực không kém gì một trận pháo kích. Chỉ cần một va, chạm nhỏ, chỉ cần một cú chệch lái, mọi thứ sẽ vỡ tung và hậu quả sẽ vượt khỏi tầm kiểm soát. Vòng vây thép vẫn khép chặt. Trên bung Sierra 7, một thủy thủ trẻ nắm chặt lan can, khẽ nói với đồng đội: nếu điều tồi tệ xảy ra, chúng ta sẽ trở thành cái cớ cho một cơn bão lớn. Và tất cả đều hiểu, cơn bão ấy không chỉ dừng ở mặt biển trước mắt. 8 giờ 10 phút sáng, trên mặt biển xám bạc, giữa vòng vây thép đang siết chặt, một tín hiệu radar bất ngờ hiện lên. Vạch sáng lớn, đều, chạy thẳng từ hướng đông nam vào khu vực đối đầu. Sĩ quan Philippines bám chặt màn hình, giọng run run nhưng đầy hy vọng. Đó không phải tàu dân quân, cũng không phải hải cảnh. Đó là tín hiệu đặc trưng của một tàu khu trục hải quân hạng nặng. Chỉ 15 phút sau, thân hình khổng lồ của con tàu hiện ra nơi đường chân trời. Thép xám khổng lồ nổi bật trên nền sóng. Đó là USS John S. McCain, tàu khu trục lớp Alibert. Trọng tải 9.000 tấn, dài 150 mét, trang bị hơn 90 ống phóng tên lửa thẳng đứng. Radar ANSPY quét tứ phía. So với tàu tiếp tế nhỏ bé và những tàu dân quân Trung Quốc, nó giống như một con cá voi thép giữa đàn cá nhỏ. Khoang chỉ huy Sierra 7 vỡ òa trong giây lát. Một sĩ quan trẻ thốt lên: chúng ta không đơn độc. Trên bùng Lapu-Lapu, nhiều thủy thủ siết chặt tay nhau. Tinh thần đang rệu rã bỗng bùng lên như ngọn lửa gặp gió. Với họ, sự xuất hiện của tàu Mỹ chẳng khác nào có một bức tường khổng lồ đứng chắn ngay phía sau. Trên tần số vô tuyến khẩn cấp, giọng Mỹ vang lên, ngắn gọn, lạnh lùng, dứt khoát: các tàu Trung Quốc, giữ khoảng cách an toàn, không được phép thực hiện hành động nguy hiểm. Không có lời hoa mỹ, chỉ vài câu, nhưng đủ để cắt ngang không khí căng đặc trên biển. Phản ứng lập tức đến từ phía Trung Quốc. Loa phóng thanh bằng tiếng Hoa vang vọng: đây là vùng biển thuộc chủ quyền Trung Quốc, tàu Mỹ phải rời đi ngay. Giọng điệu cứng rắn, nhưng giữa âm thanh rền vang của USS John S. McCain, nó lại như vọng lại từ xa. Bãi san hô vốn chỉ là điểm nóng song phương này biến thành vũ đài ba bên. Cục diện đổi màu ngay tức thì. Những tàu dân quân đang khép vòng vây bắt đầu chững lại. Khoảng cách vốn chỉ còn 20 mét, giãn ra thêm vài chục mét. Những chiếc đèn pha tắt bớt, tiếng còi hú cũng ngắt quãng. Dù vẫn bám sát, nhưng sự hiện diện của một chiến hạm Mỹ khiến toàn bộ nhịp vây ép bị phá vỡ. Trên tiền đồn, binh sĩ Philippines reo hò khi nhìn thấy ánh thép khổng lồ của tàu Mỹ qua ống nhòm. Họ vẫy đèn tín hiệu liên tục, như gửi lời cảm ơn từ xa. Một người lính sau này kể lại: khoảnh khắc thấy ánh sáng từ USS John S. McCain, họ có cảm giác như có một người anh cả đứng sát lưng, khiến họ tin rằng mình không bị bỏ rơi. Nhưng đối với Bắc Kinh, đây là tình huống họ không thể lùi bước. Hai tàu hải cảnh vẫn giữ vị trí, vẫn phát loa cảnh báo. Một số tàu dân quân quay vòng xa hơn, nhưng không rút hẳn. Đội hình vẫn bám, chỉ là không còn áp sát ở mức nghẹt thở như trước. Giữa họ và tàu Mỹ là cả một khoảng không gian ngột ngạt, nơi chỉ cần một sai sót sẽ biến thành chạm trán. Trong khoang chỉ huy USS John S. McCain, các sĩ quan tác chiến lập tức triển khai quy trình chuẩn. Radar ANSPY quét toàn bộ khu vực bán kính hơn 300 km. Mỗi con tàu dân quân, mỗi tàu hải cảnh, thậm chí cả xuồng nhỏ cũng hiện rõ trên màn hình.
Dữ liệu được mã hóa và truyền về sở chỉ huy hạm đội. Không có phát súng nào, nhưng toàn bộ bầu trời và mặt biển lúc này nằm gọn trong hệ thống kiểm soát của Mỹ. Không chỉ có radar, hệ thống liên lạc vệ tinh mở toàn kênh, tàu Mỹ duy trì giọng điệu điềm tĩnh nhưng cứng rắn, lặp lại yêu cầu Trung Quốc giữ khoảng cách. Câu nói đơn giản, nhưng chứa đựng uy lực của cả một siêu cường hải quân. Với Philippines, đó là lá chắn tinh thần. Với Trung Quốc, đó là lời thách thức không thể phớt lờ. Bầu không khí trên biển đổi khác hẳn. Nếu như trước đó Philippines giống như con thuyền đơn độc giữa vòng vây, thì giờ đây cục diện đã xoay. Trước mũi USS John S. McCain, những con tàu dân quân thép mỏng chỉ còn như những chiếc lá trôi trên mặt sóng. Chúng vẫn hiện diện, nhưng không còn dám ép sát theo kiểu lấy thịt đè người. Thủy thủ Philippines lấy lại sự bình tĩnh. Họ chỉnh lại dây đai, lau khô mặt kính, siết chặt tay lái. Trong khoang, thuyền trưởng ra lệnh giữ nguyên hải trình. Cơ hội đã mở ra, không được phép lỡ nhịp. Lapu-Lapu và Sierra 7 đồng loạt tăng thêm nửa hải lý tốc độ, hướng thẳng về phía tiền đồn. Nhưng căng thẳng chưa kết thúc. Phía Trung Quốc biết rõ sự xuất hiện của Mỹ sẽ làm dư luận quốc tế chú ý. Nhưng họ cũng hiểu rút lui ngay đồng nghĩa thừa nhận thế yếu. Vì thế, họ vẫn giữ đội hình, vẫn bám theo từng bước. Cơn gió ngầm chưa tan, chỉ là bị nén lại, chờ khoảnh khắc mới. Trên mặt biển xám bạc ấy, USS John S. McCain sừng sững như một bức tường. Nó không nổ súng, nhưng sự có mặt của nó đủ làm thay đổi toàn bộ thế trận. Philippines tiếp tục hành trình. Trung Quốc chưa rút, nhưng không thể khép vòng như trước. Và cả thế giới, trong khoảnh khắc ấy, đều hiểu rằng cán cân đã thay đổi. 8 giờ 35 phút, bầu trời phía trên khu vực đối đầu thấp và nặng. Gió biển rít qua dây neo. Một bóng đen lớn xuất hiện trên đường chân trời. Hạ dần độ cao với tốc độ ổn định. Đó là trực thăng MH-60R. Nó lướt xuống chỉ cách mặt nước chừng 80 mét. Cánh quạt mạnh tạo nên cơn gió cuộn, làm mặt biển xóa đi những đường vệt bình thường. Từ bung tàu khu trục, 2 UAV cỡ nhỏ được phóng lên, bay vòng tuần tra và gửi hình ảnh trực tiếp về hệ thống chỉ huy. Hình ảnh cận cảnh hiện lên. Đội hình dân quân, từng tia sáng đèn pha, từng cột nước phun, từng góc tiếp cận. Dữ liệu truyền về giúp phía Mỹ và Philippines nắm rõ động tác của đối phương trong thời gian thực. MH-60R hạ thấp, bay vòng quanh khu vực. Trên loa phát đi thông báo bằng tiếng Anh và tiếng Philippines, cảnh báo mọi hành vi nguy hiểm sẽ bị ngăn chặn. Giọng phát ngắn gọn, lạnh lùng, đủ để làm dịu một phần nhiệt độ trên biển. Thủy thủ Sierra 7 nghe mà thấy yên tâm hơn, như có một tấm áo sắt đứng phía sau. Không chỉ là cảnh báo, trực thăng thả xuống các cảm biến quang học và thu tín hiệu điện tử. Những thiết bị này dò tìm mọi sóng vô tuyến bất thường, ghi nhận tần số và lập bản đồ tín hiệu quanh vùng đối đầu. Trong bán kính vài chục hải lý, bất cứ phát xạ lạ nào đều được phát hiện và phân tích ngay. 2 UAV bay thấp hơn, bám sát các tàu dân quân, ghi lại từng chuyển động. Khi một tàu tăng tốc, UAV chụp góc và tốc độ, gửi về tàu khu trục. Thông tin đó được chuyển thành lệnh cảnh báo, cho phép tàu Mỹ phát loa trực tiếp, yêu cầu giữ khoảng cách. Sự phối hợp này khiến mọi hành động liều lĩnh trở nên rủi ro hơn. Hành động trên không có hiệu ứng tâm lý mạnh. Khi trực thăng lượn vòng, ánh mắt trên các bung tàu dân quân thay đổi. Nhiều lái tàu trùng tay, giảm tốc. Một vài người quay nhìn lên trời, mặt lộ sự do dự. Áp lực từ trên không làm giảm tính hung hăng của đội hình. Có lúc MH-60R hạ thấp gần hơn, cánh quạt gần như chạm sóng. Một sĩ quan trên bung Sierra 7 nắm chặt ống nhòm, nhìn thấy rõ từng gợn nước bắn lên mạn tàu dân quân. Trong ánh sáng buổi sáng, thân thép lóe lên, như lời nhắc về sức mạnh của kẻ đứng sau. Hình ảnh đó khiến mọi người cảm thấy có bàn tay bảo vệ phía sau họ, nhưng không phải tất cả đều lùi bước. Một vài tàu dân quân vẫn cố thử phản ứng, bật pháo sáng, tăng nhịp đèn pha. Mỗi động thái như vậy đều bị UAV ghi lại, đo góc, tốc độ và gửi về hệ thống. Những dữ liệu này giúp tàu khu trục điều chỉnh biện pháp, ví dụ tăng cường cảnh báo, triển khai phương án tác chiến điện tử khi cần. Sự hiện diện của MH-60R và UAV đã biến biển thành một mạng lưới giám sát. Mọi chuyển động được định vị, mọi khoảng trống bị quan sát. Khi Sierra 7 tăng tốc thêm nửa hải lý một giờ, hệ thống trên trực thăng và tàu khu trục báo ngay tọa độ và thời gian ước tính để đến tiền đồn. Quy trình đó biến hành trình tiếp tế thành một chiến dịch có kiểm soát. Không khí trên không lâm vào trạng thái điện ảnh, cánh quạt quay, bóng trực thăng in trên mặt nước, UAV lượn như mắt thần. Từ đây, cuộc đối đầu chuyển sang giai đoạn khác. Không còn là chỉ đối mặt trên mặt nước, mà là một cuộc hợp kích không hề đơn giản, nơi trên không và trên biển phối hợp để bảo vệ một chuyến tiếp tế sinh tử. 8 giờ 15 phút. Trên bung tàu khu trục, sĩ quan tác chiến nhấn lệnh. Hệ thống AN/SLQ-32 khởi động. Anten xoay, phát xung điện tử theo dải tần rộng. Những xung này vô hình nhưng hiệu quả thì rõ rệt ngay. Chỉ trong phút đầu, tín hiệu từ đội hình dân quân Trung Quốc bắt đầu rối loạn,
Dữ liệu trên màn hình xuất hiện các khoảng trống, kênh liên lạc gián đoạn, thông tin vị trí nhảy loạn. Một radar phụ báo mất mục tiêu vài giây, rồi hiện lại lệch so với thực tế. Camera và cảm biến quang học hiển thị hình ảnh chập chờn từ bung Sierra 7. Thủy thủ thấy ngay sự khác thường. Đèn pha và laser đối phương chớp tắt thất thường. Vòi rồng vẫn phun nhưng không còn tập trung. Những hành động được thực hiện mất nhịp. Đội hình bắt đầu phân mảnh. Tình huống trước đó là một vòng vây chặt giờ trở nên lỏng lẻo. ANSLQ 32 không đánh vào thân tàu mà đánh vào thông tin. Nó phát nhiễu vào các kênh vô tuyến, tạo ra tín hiệu giả, khiến bộ thu của tàu dân quân nhận dữ liệu sai lệch. Một số tàu nhận mục tiêu ảo, một vài chiếc ghi sai tọa độ vài trăm mét, khi vị trí thật và vị trí báo cáo khác nhau. Điều phối đội hình trở thành phép toán mạo hiểm. Sĩ quan phân tích trên tàu Mỹ thông báo, hơn 60% kênh liên lạc trong vòng 25 hải lý bị suy yếu. Đội hình dân quân mất khả năng phối hợp chặt chẽ. Một vài chiếc đổi hướng bất ngờ, một vài chiếc giảm tốc rồi tăng tốc, tạo ra lỗ hổng chiến thuật. Hiệu ứng không chỉ trên radar, hệ thống định vị bị nhiễu, GPS xuất hiện lệch vị trí, dẫn đường bằng quán tính trở nên khó tin cậy khi có quá nhiều sai số. Các lái tàu dân quân phải dựa vào cảm quan hơn là dữ liệu. Và trong tình huống áp lực cao, cảm quan dễ sai lầm. Từ ghế chỉ huy, những điều chỉnh liên tục được thực hiện. Thay đổi dạng xung, điều chỉnh góc quét, tăng hoặc giảm công suất để đạt hiệu quả tối ưu mà không làm ảnh hưởng tới hệ thống bạn. Đó là nghệ thuật tác chiến điện tử, vừa gây rối, vừa giữ an toàn cho danh tính và thiết bị. Dữ liệu nhận từ UAV và trực thăng hỗ trợ điều chỉnh. Hình ảnh thời gian thực cho thấy những tàu dân quân di chuyển rời rạc. Một chiếc mất liên lạc với đội hình, một chiếc khác đứng yên lạ thường. Mọi biến động đều được ghi nhận và dùng để tối ưu hóa xung gây nhiễu tiếp theo. Những thay đổi này có tác động trực tiếp lên mặt nước. Khoảng cách giữa các tàu đối phương mở rộng ra, đèn pha giảm tần suất quét, sự mất đồng bộ khiến khả năng chặn đầu giảm mạnh. Sierra 7 và Lapu tận dụng khe hở để tăng tốc nhẹ, tiếp cận tiền đồn thêm vài hải lý. Đây là trận chiến vô hình, không có tiếng nổ, không có mảnh vỡ, nhưng hiệu quả chiến thuật không thua trận đánh vật lý. Khi thông tin bị bóp méo, quyền kiểm soát bối cảnh thuộc về kẻ gây nhiễu. Trong vài phút, thế thượng phong về công nghệ đã làm thay đổi cục diện. Tuy nhiên, tác chiến điện tử không phải phép màu tồn tại mãi. Đối phương có thể phản biện bằng hệ chống nhiễu, bằng kênh dự phòng, bằng thủ thuật tín hiệu. Những biện pháp đó cần thời gian và tài nguyên. Ở hiện tại, trong vài giờ căng thẳng, hệ thống ANSLQ 32 đã mở ra cơ hội sống còn cho đoàn tiếp tế. Trên bung tàu khu trục, sĩ quan tác chiến nhìn vào màn hình, lặng người. Họ biết rằng một vài điều chỉnh nhỏ vừa rồi đã cứu vớt một nhiệm vụ. Trong vòng vài phút, các tàu dân quân mất nhịp, đội hình rời rạc, thủy thủ Philippines thở phào, chắc hy vọng đưa hàng tới tiền đồn ngay khi bóng tối buông xuống. 4 giờ sau khi cơn áp sát bắt đầu, bầu trời dần tối lại. Trên bung Sierra 7, mọi người đã gần như kiệt sức nhưng mắt vẫn dán vào mũi tàu. Khi hệ thống gây nhiễu của tàu khu trục Mỹ phát huy hiệu quả, đội hình đối phương bắt đầu rối loạn. Đó là khe hở mà thuyền trưởng chờ đợi để hành động. Thuyền trưởng ra lệnh tăng tốc, tiếng lệnh ngắn gọn, dứt khoát, không có lời cầu xin. Lapu và Sierra 7 đồng loạt nhích ga, tốc độ tăng thêm khoảng 1 đến 2 hải lý một giờ, đủ để tạo đà nhưng không làm mất ổn định. Trên biển, mọi chuyển động giờ như một vở kịch được dàn dựng công phu. Thủy thủ căng người, tay run, mắt mải quan sát từng góc nước, từng cột khói, từng ánh đèn bị nhiễu. Khoảng cách giữa các tàu dân quân Trung Quốc bắt đầu nới rộng. Nhiều chiếc di chuyển rời đội hình, một vài chiếc giảm tốc để kiểm tra hệ thống. Số còn lại bám theo với thái độ thận trọng hơn trước. Ít phút trước, đội hình kín như nắp chai. Giờ đây, nó như một chiếc áo bị xé rách. Thuyền trưởng Sierra 7 tận dụng ngay, hướng mũi tàu lách qua một khe hở vừa đủ, chỉ vài mét một bên là mũi tàu dân quân. Tình huống vô cùng mong manh. Một cú sóng ngang, một sự cố kỹ thuật nhỏ, một giây lơ là của người lái, tất cả có thể khiến mọi nỗ lực tan thành mây khói. Nhưng các thủy thủ đã được huấn luyện cho những giây quyết định như thế này. Họ không nói nhiều, chỉ hành động. Một tay giữ vô lăng, một tay kiểm soát máy, một người khác quan sát mỏ neo và các tấm chắn. Mồ hôi rưng rức trên trán nhưng họ ép nó vào. Sau, tiếp tục làm việc như những chiếc đồng hồ sống. Trên bung tiền đồn, tín hiệu đèn nhấp nháy dữ dội. Binh sĩ nhìn qua ống nhòm và không kìm nổi tiếng reo hò. Họ thấy tàu tiếp tế len qua một kẽ hở và tăng tốc. Tiếng reo như vỡ tung, như trút bỏ cả tuần dài căng thẳng. Một người lính bật khóc, nhưng là những giọt nước mắt khác. Nước mắt của niềm vui và hy vọng. Họ biết rằng hôm nay họ sẽ có nước ngọt, gạo và thuốc men. Họ biết rằng có đồng đội ở xa vẫn nhìn về phía họ. Không khí trên bung Sierra 7 vẫn căng thẳng,
Nhưng có một sự thay đổi tinh tế. Những câu lệnh không còn vội vàng như trước. Giọng nói của chỉ huy trầm lại, cẩn trọng hơn. Họ bắt đầu điều chỉnh tốc độ để tận dụng khoảng trống an toàn nhất. Không ai muốn vội vàng đến mức gây ra tai nạn. Mỗi bước đi được tính toán trên từng mét nước. Khi tàu tăng tốc, các hệ thống hỗ trợ báo hiệu về các nguy cơ tiềm ẩn. Radar phụ liên tục quét. GPS được kiểm tra song song với quán tính để tránh lệch tọa độ do nhiễu. Sự phối hợp giữa con người và máy móc trong khoảnh khắc này thể hiện rõ nhất khi một nửa cuộc chiến là trí tuệ và kỷ luật, phần còn lại là may mắn. Phía đối phương không hoàn toàn rút lui. Một vài tàu dân quân tăng tốc đuổi theo nhưng không dám áp sát như trước. Họ cố giữ khoảng cách an toàn, từng chiếc thử phản ứng, từng chiếc chuyện trò qua vô tuyến rời rạc. Đôi lúc vẫn có tiếng còi hú, nhưng không còn liên tục và không còn sự đồng bộ như lúc ban đầu. Đội hình đã mất nhịp. Sau hơn 1 giờ nỗ lực, Sierra 7 và Lapu đã tiến gần tiền đồn thêm hơn 10 hải lý. Đó là khoảng cách đủ để các tàu nhỏ của tiền đồn ra tiếp nhận hàng. Các thùng hàng được buộc chặt, dây cáp căng lên và thủy thủ bắt đầu truyền tải thiết bị từ khoang xuống xuồng. Mọi thứ diễn ra dưới ánh đèn pha tỏa ra từ tàu khu trục Mỹ như một tấm khiên che cho hoạt động tiếp tế. Trên tiền đồn, người nhận hàng xếp hàng khẩu phần, kiểm đếm từng bao gạo, từng bình nước. Họ vừa mệt mỏi, vừa phấn khởi. Nhiều người đứng ngay mép bung, nhìn theo chiếc tàu nhỏ xa dần vào biển đen, như nhìn thấy một cột mốc sống. Họ biết rằng hôm nay họ được nuôi sống thêm vài tuần. Dù vậy, cảm giác thở phào không có nghĩa là an toàn tuyệt đối. Cơn giông chưa tan hoàn toàn. Các tướng lĩnh và sĩ quan trên tàu khu trục vẫn giữ trong tay các phương án dự phòng. Họ biết Trung Quốc có thể quay lại với biện pháp khác, có thể là tăng cường về số lượng, có thể là biện pháp pháp lý hay thông tin. Vì vậy, dù chiến thắng tạm thời, họ không hề chủ quan. Khi đêm buông xuống, Sierra 7 và Lapu quay mũi rời khỏi khu vực. Họ đã hoàn thành nhiệm vụ. Trên bùng, người ta bắt đầu tháo dây an toàn, lau vội những vết bẩn trên áo và trao nhau cái nhìn nhẹ nhõm. Những bàn tay đã mỏi bây giờ rung rinh vì mừng. Họ biết mình vừa trải qua một ngày có thể trở thành mốc lịch sử nhỏ trong cuộc đấu giành chủ quyền. Câu chuyện vẫn chưa kết thúc, nhưng khoảnh khắc này là một chiến thắng của ý chí và kỷ luật. Từ giữa vòng vây thép, 2 con tàu đã thoát ra, và trên tiền đồn, lá cờ vẫn tung, bay như lời khẳng định rằng dù bị thử thách, ý chí giữ nước vẫn không dễ bị khuất phục. Đêm khuya trên biển không làm dịu căng thẳng, nó chỉ khiến mọi hậu quả trở nên nặng nề hơn. Sự kiện tiếp tế tối nay không chỉ là một trận đối đầu giữa vài chiếc tàu, mà là một thông điệp chiến lược. Với Philippines, đó là khẳng định ý chí giữ chủ quyền và duy trì hiện diện trên một bãi san hô có vị trí then chốt. Với Trung Quốc, đó là một phép thử có kiểm soát về khả năng áp lực trên biển và phản ứng quốc tế. Với Hoa Kỳ, đó là cơ hội để khẳng định vai trò và gửi một thông điệp răn đe về quyền tự do hàng hải. Những con số tạm tính trong cuộc chạm trán hôm nay đáng để suy ngẫm. Hơn 20 tàu các loại tham gia trực tiếp và gián tiếp trong khu vực trong vòng 3 giờ đồng hồ. Tốc độ tiếp cận có lúc lên tới 18 hải lý một giờ và khoảng cách nguy hiểm nhiều lần chỉ còn 20 đến 30 mét. Nếu chỉ một va chạm xảy ra, hậu quả có thể là thủng mũi tàu, hư hỏng hệ thống thông tin, mất liên lạc và thậm chí gây thương vong. Trong kỷ nguyên thông tin, trận chiến không nhất thiết diễn ra bằng pháo hay tên lửa. Nó có thể được quyết định bằng tín hiệu, bằng dữ liệu và bằng kiểm soát không gian mạng và điện tử. Thật vậy, chính đòn tác chiến điện tử đã thay đổi cán cân trong cuộc đối đầu này. Nó cho thấy ai nắm giữ công nghệ sẽ có lợi thế lớn trong môi trường rối loạn thông tin. Nhưng công nghệ không phải là câu trả lời cuối cùng. Nước cờ chính trị, ngoại giao và pháp lý vẫn đóng vai trò quyết định. Tại bàn hội nghị và trên báo chí, những sức ép không kém phần dữ dội đang được tạo ra. Các đồng minh của Philippines đã phát ra tuyên bố quan ngại và kêu gọi kiềm chế. Nhật Bản và Australia lên tiếng, Liên minh châu Âu theo dõi sát sao và nhiều nước lớn có các tuyên bố ngoại giao riêng. Trong khi đó, Manila dùng mọi kênh pháp lý và ngoại giao để củng cố quyền lợi và tìm kiếm hỗ trợ. Bắc Kinh thì tăng cường các tuyên bố và hoạt động thực địa, nhưng họ cũng phải đối mặt với rủi ro khi hành động khiến căng thẳng lan rộng. Điều đáng lo là vòng xoáy thông tin và hành động có thể lôi kéo các bên vượt khỏi tầm kiểm soát. Một cú va chạm nhỏ có thể được phóng đại trên mạng xã hội, tiền đồn chính trị sẽ hình thành và áp lực để đáp trả quân sự sẽ tăng vọt. Đây là lúc cần tỉnh táo, cân nhắc và đặt lợi ích của dân thường lên trước hết. Chiến lược dài hạn của Philippines phải kết hợp giữa sự hiện diện thực tế, củng cố bằng pháp lý và tăng cường liên minh. Họ cần đầu tư vào công nghệ theo dõi, nâng cao khả năng tác chiến điện tử và đào tạo thủy thủ ứng phó tình huống cực đoan. Còn Mỹ sẽ tiếp tục sử dụng ảnh hưởng để giữ cân bằng khu vực, nhưng cũng bị ràng buộc bởi những giới hạn chiến lược. Vấn đề là làm thế nào để tránh biến những trận đối đầu như hôm nay thành tiền đề cho xung đột lớn hơn. Điều này đòi hỏi cả ngoại giao khéo léo, minh bạch trong truyền thông
và kiểm soát chặt chẽ phản ứng quân sự. Cuối cùng, chúng ta phải nhớ một điều đơn giản nhưng đắt giá. Ở Biển Đông, mỗi mét khoảng cách đều có giá trị chiến lược và mỗi quyết định có thể làm thay đổi số phận của hàng triệu con người. Hôm nay 2 tàu tiếp tế đã tới đích, vài chục binh sĩ được tiếp tế kịp thời. Một chiến thắng nhỏ nhưng quan trọng. Nhưng nếu một tai nạn xảy ra vào ngày mai thì hậu quả sẽ không còn là chuyện của một bãi san hô nữa. Đó là lời cảnh báo và là lời kêu gọi trách nhiệm cho tất cả các bên. Chúng ta cần thực dụng nhưng không lạnh lùng, cương quyết nhưng vẫn nhân văn. Kết thúc câu chuyện giả định hôm nay, ta có thể thấy rõ một điều: Biển Đông không bao giờ yên ả. Chỉ một chuyến tiếp tế, một cú áp sát, một tia laser hay một cột nước cũng đủ biến mặt biển thành nơi căng thẳng nghẹt thở. Nhưng vượt lên trên thép lạnh và sóng gió vẫn là ý chí con người. Những thủy thủ Philippines kiên cường, những chiến lược gia Mỹ thận trọng và cả những ánh mắt luôn dõi theo từ đất liền. Câu hỏi lớn đặt ra cho tất cả chúng ta là: hòa bình liệu có phải là món quà sẵn có, hay nó luôn cần sự kiên trì giữ gìn từng ngày, từng giờ? Bạn nghĩ sao về tình huống này? Nếu một va chạm bất ngờ xảy ra, cục diện sẽ xoay theo hướng nào? Hãy chia sẻ suy nghĩ dưới phần bình luận nhé! Và nếu thấy video có ý nghĩa, đừng quên để lại một lượt like, một đăng ký kênh, bật chuông thông báo để đồng hành cùng tôi trong những kịch bản gay cấn tiếp theo. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực lớn nhất để kênh tiếp tục phát triển.